có cái gọi là ma cảnh giới đó thầy, thì thường xuất hiện khi mà một người thiền định sâu. Vậy làm sao mình phân biệt được đó là ma cảnh hay là thật cảnh? Những cái con thì chưa vào thiền định, nhưng mà những cái người mà thiền định mà làm cho họ loạn không có ấy thì nó là ma làm. Nhưng mà những cái người mà thiền định mà không loạn hay là họ vẫn chỉ nhất tâm được thì không có ma. Thầy có thể cho con và mọi người một câu kệ để có thể vượt qua được những cái thử thách hay là ma chướng được không thầy? Con thì chả câu kệ gì đấy, nhưng mà giờ trong kinh Pháp Cú thì rất là nhiều câu kệ. Giống như mà nói cái câu ngăn ác diệt ác pháp, thành thiện tăng trưởng thiện đấy, thì cũng câu kệ. Lấy những câu kệ của Phật là tốt nhất, không có ai ấy thôi. Dạ vâng ạ. Dạ thưa thầy, bây giờ là đây là những câu hỏi tiếp theo của Phật tử muốn hỏi thầy ạ. Anh Khải muốn hỏi thầy rằng, thưa thầy, con biết để đạt được đạo quả chánh đẳng giác giống như ta leo thang lên đến đỉnh, thì thầy có thể cho con biết những nấc thang quan trọng trong hành trình tu tập chánh đẳng giác là gì không? Nấc thang quan trọng thì có những cái nấc thang là tín căn, tấn căn, niệm căn, định căn, tuệ căn. Những cái nấc thang đó học. Dạ. Dạ thưa thầy, là thầy có thể cho con biết nếu một người tu tập tinh tấn nhất theo lời dạy của Đức Bổn Sư Thích Ca thì trong bao lâu ngài ấy có thể đạt được chánh đẳng chánh giác và có thể đạt chánh đẳng giác trong một kiếp hiện tiền không? Cái này thì con cũng không phải là chánh đẳng giác nên là không xác định được, nhưng mà trong kinh mà kinh Nam Truyền là nói một vị mà tu hành tinh tấn nhất mà thuộc về trí tuệ siêu việt ấy, thì họ phải mất 20 tăng kỳ kiếp, với lại 100.000 đại kiếp trái đất, thì họ đầy đủ 30 hạnh, 3 la mật, bậc hạ, bậc trung, bậc thượng để đạt được sau này được Phật, các đức Phật thù ký để họ thành chánh đẳng giác. Vậy thầy là thuộc bậc trí tuệ hay là tinh tấn hay đức tin được thầy? Con chả thuộc hạng nào, con đang tập học theo Phật Như Lai chánh đẳng giác chỉ dạy, nên là con là một người bình thường đang tập học theo lời dạy của Như Lai, đang mượn học theo chả phải mình hàng tinh tấn hay là đức tin hay trí tuệ. Dạ, mình đang đi theo, lần theo, nói theo, nói chung là tập học theo, do mình không phải là tự mình có trí tuệ mình biết, hay là tự mình tinh tấn được, hay là tự mình có đức tin. Mình cứ đang nói chung là tập theo đấy, phát nguyện theo. Dạ. Nếu mà các vị ấy không nói thì làm sao mà để cho những người phàm có thể nhận diện một bậc như vậy ở giữa đời thường thưa thầy? Vâng, thì có tham sân si thì họ mới nói ra cái đó, nếu mà không có thì không có tham sân si, mà chỗ nào cũng thành Phật cả thì họ không nói ra. Như hồi nãy mà câu hỏi mà tất cả thế gian ai cùng Phật thì họ không nói ra nữa, nhưng mà tất cả chúng sanh vẫn còn khổ đau, vẫn còn tham sân si, vẫn còn đấy, thì họ vì hữu duyên thì họ nói ra. Họ nói ra như con đường khổ tập diệt đạo, để cho ai hữu duyên thì người ta hành trì, cho nói ra cũng không nhất thiết thì bắt buộc người ta đi theo. Vậy thì có cách gì để cho người bình thường hay là phàm phu nhận biết được đó là một bậc thánh hay là một bậc chánh đẳng giác để mà họ tin theo, họ nghe theo không thầy? Cái đấy nói chung là để cho họ nghe theo thì phải tiếp cận xem cái đời sống, chẳng hạn như là nói ra một cái giáo lý mà nói ra không sát hành chẳng hạn, có lợi ích hay không, hay là có hay không, điều đó có một người mà đủ nhân duyên, chẳng hạn như một người mà ưa sát sanh, ưa thích thú sát sanh, khuyến khích sát sanh, hay là ưa đến cái sự đó thì họ sẽ không nghe được. Nhưng mà những cái người mà có thiện căn, người ta ít, hay là nhân viên tu hành đến đó thì họ nói ra mà không sát sanh thì họ
dựa vào những cái học giới, những cái trí tuệ đó họ phân biệt được thì họ đặt niềm tin. Nói là đấy là thị như trộm cắp, chẳng hạn như là giờ như trộm cắp xem có khổ hay không, nhưng mà giờ như người ta nói là cái hành động trộm cắp thì vẫn có một số là trộm cắp vẫn đem đến an lạc, ngay kể hiện tại ở đời, đúng không? Vẫn thích thú trộm cắp, vẫn làm, nhưng mà một số thì họ nói như thế, nhưng mà một số thì lại suy nghĩ trộm cắp ấy đem lại khổ, có phiền não, ăn không ngon ngủ không yên. Giống như mà người đi ăn trộm tài liệu, ăn trộm cho cái tài liệu mật, hay là cho kẻ thù, những thứ kẻ thù của mình mà về đem lại cho mình cái sự thành tựu hay là một cái bí mật nào đó trong một tổ chức nào đó, thì khi đó hay là một cái người nào đó mà đi lấy những cái đồ của quốc gia khác, hay là một cái kẻ thù của mình mà đem lại cho cái nhà vua mình chiến thắng, thì được về vua thưởng, không được an lạc, được tốt. Nhưng mà khi hết phước đó rồi thì hay là cái gì thì mình lại mang cái nghiệp để khổ. Như người bình thường đi trộm tiền, trộm bạc hay là trộm cái gì về ăn, xong rồi bị người ta bắt đến đi tù tội thì cũng khổ. Nên là khi mà nói ra một cái điều đó đem lại an lạc hiển thiện, thì dần dần đấy họ có trí, họ tư duy được thì họ tin là có sát sanh là khổ hoàn toàn chính xác, kia không là không chính xác, hay trộm cắp hay là tà dâm hay là nói láo, như những cái hành động nói láo hay là nói lời độc ác, thì cái đó xem mọi người kinh nghiệp với có hay không. Chẳng hạn như nói lời ác làm cho người ta đau khổ, mình cũng chả khổ gì, thì dần dần họ đem đến cái đó đặt tin chính xác, thì họ mới tin rằng mới có học giới, có cái sát sanh, trộm cắp, tà dâm, nói láo, nói lời độc ác, nói lời hai chiều, với nói lời thiêu dệt. Thì những cái đó thấy nếu mà giữ được thì đem lại hạnh phúc, an lạc cho mình, ít phiền não, thì họ tin dần. Giờ họ cũng xác định cái lời nói đó, chứ cũng đâu có biết được nói là lời nói đây là trí tuệ hay không trí tuệ đâu. Nên là mọi người tư duy, nghe rồi học cái đấy rồi xác định xem có phải những cái điều đó xác quyết có không, hay là có chân thật. Thì như con này, con cũng thấy học cái điều đấy thì con thấy có tham đem lại khổ cho mình, thì ai cũng suy tư như thế thì thấy nó chắc chắn thì mình mới tin, chứ còn không mình chả biết đường nào. Là cái đem lại cái tin cho mình đấy, cái học cho mình, mình tư duy những cái học giới đó, thì khi đó tiếp cận thì mình mới biết ở đây cái này theo dõi để ý những cái hạnh, cái đức đó, thì thấy người này có thì đem lại an lạc cho mình, thì thấy tin tưởng xác quyết dần. Thì có những cái học đó thì nó hiển thiện, thì nó chính xác chứ không phải là nó hư nghĩ. Tức là cho con hiểu ý thầy nói là mình sẽ phải thứ nhất là nghe những cái lời dạy của bậc đó và làm theo, coi kết quả như thế nào, tự trải nghiệm, tự hiểu và quan sát cái hành trình giữ giới luật của cái vị đấy để mình hiểu được phần nào. Vâng, phải có xác định cái đời sống đó ngay hiện thời, có cái chánh kiến, cái chánh tư duy đó. Có phải có như thế này không, hay là sát sanh, trộm cắp hay những cái lời dạy đó đem lại không phải như vị đấy nói, đúng không? Những cái vị đấy dạy mà như sát sanh, trộm cắp, tà dâm, nói láo, nhưng mà tôi thấy toàn là an lạc hạnh phúc, ông nói không có đau khổ, đúng không? Một cái người nói ra mà nói là những cái này là pháp bất thiện, pháp ác, đem đến quả khổ cho mình, nhưng mà có người ta nói hạnh phúc an lạc đúng không? Thì nói cái này nó không có chính xác, đúng không? Nói láo hay nói cho người ta ác, hay là thì mình phải nghe những cái lời dạy đó rồi mình sẽ tránh kiến, mình tư duy về đó xem có như thế không. Đúng không? Mình thấy tự nhiên giờ chẳng hạn như đơn giản thôi, giờ mình tự nhiên
nhà mình có giờ đi ăn trộm. Chắc chắn là đầu tiên thì cũng có an lạc, được về rồi chẳng hạn như trộm tiền chẳng hạn, về có sống sung sướng đúng không, được tốt. Nhưng mà đến khi họ biết mình ăn trộm rồi chả ai tôn kính mình nữa, rồi họ bắt bớ đánh đập mình thì cũng chả thấy hạnh phúc mà khổ đau. Thì mình nói thì ra là có đau khổ, vui thì ít, khổ thì nhiều, nên là thì ra là có sự khổ đau, nên là mình mới dần dần thì mình mới tin. Dạ. Tin đấy là những cái lời dạy chân chánh, những cái